Có một điều kỳ lạ trong cuộc sống này mà mãi sau này tôi mới hiểu ra. Người khiến ta tổn thương nhất đôi khi cũng chính là người giúp ta trưởng thành nhất. Tôi không phải là một người dễ tha thứ. Đã có lúc tôi tin rằng việc giữ lại nỗi đau là một cách để nhắc nhở bản thân phải mạnh mẽ hơn, không được phép yếu mềm. Tôi đã sống nhiều năm trong cảm giác bị phản bội, bị hiểu lầm, bị bỏ rơi. Và tôi nghĩ nếu mình buông bỏ những tổn thương đó thì chẳng khác nào mình đang tha thứ cho những kẻ không xứng đáng. Nhưng rồi một ngày tôi nhận ra, tha thứ không phải là món quà ta dành cho người khác, mà là món quà ta trao cho chính mình. Trong một khoảnh khắc tĩnh lặng giữa bộn bề, những tiếng thở dài và ánh mắt ngập tràn mỏi mệt của chính mình trong gương, tôi bắt đầu hành trình đi tìm sự chữa lành. Và tôi nhận ra, tất cả đều bắt đầu từ một điều tưởng chừng rất đơn giản. Tha thứ không phải tha thứ vì họ xứng đáng, mà tha thứ vì mình xứng đáng được bình yên. Trong video ngày hôm nay, tôi muốn chia sẻ với bạn hành trình đó. Hành trình từ oán giận đến chấp nhận, từ đau đớn đến chữa lành. Tôi sẽ kể bạn nghe những câu chuyện thật, những ví dụ từ trí tuệ cổ nhân và cả những bài học tôi rút ra bằng chính nước mắt của mình. Đây không phải là một bài giảng đạo lý mà là một lời thủ thỉ từ một người từng không tin vào sự tha thứ cho đến khi nó cứu rỗi tâm hồn tôi. Có một hiểu lầm tai hại mà nhiều người mang theo trong suốt cuộc đời, rằng tha thứ là một biểu hiện của sự yếu đuối, rằng nếu ai đó làm tổn thương ta mà ta lại buông tha cho họ, nghĩa là ta thua, là ta mềm yếu, không dám đối diện, không đủ mạnh để trả đũa. Nhưng sự thật thì ngược lại, tha thứ là một hành động vô cùng can đảm. Tha thứ không phải là hèn nhát mà là từ chối sống mãi trong cơn giận dữ. Tha thứ không phải là đầu hàng mà là ngẩng cao đầu, bước ra khỏi bóng tối mà người khác vô tình hay cố ý nhốt ta vào. Tôi từng chứng kiến một người phụ nữ bị phản bội sau 10 năm hôn nhân. Nỗi đau ấy gần như giết chết ánh sáng trong mắt chị. Có người khuyên chị hãy trả thù, có người nói đừng tha thứ để anh ta biết thế nào là đau đớn. Nhưng chị chỉ lặng lẽ nói tôi không muốn bản thân mình trở thành một người tàn nhẫn chỉ vì một người khác đã không tử tế với tôi. Câu nói ấy như một lời tỉnh thức, bởi chính lúc đó tôi hiểu rằng tha thứ không phải vì người kia xứng đáng, mà vì mình xứng đáng được bình an. Người yếu đuối nuôi giận dữ, người mạnh mẽ chọn tha thứ. Người ta hay nói tha thứ là quên đi. Nhưng thực ra, những tổn thương sâu đậm đâu dễ gì quên. Những lời nói làm ta đau, những hành động phản bội, những lần bị bỏ rơi vẫn có thể hiện về trong tâm trí như những cơn mưa ký ức. Không, tha thứ không phải là xóa sạch trí nhớ. Tha thứ là học cách nhìn lại quá khứ mà không còn đau nữa. Tha thứ là khi bạn nhớ lại chuyện cũ, nhưng thay vì nắm chặt con dao ngày xưa đâm vào tim bạn, bạn đặt nó xuống. Bạn không phủ nhận nó từng xảy ra, không lừa dối bản thân rằng tôi ổn, mà là đối diện với nó và quyết định không để nó điều khiển mình nữa. Tôi nhớ mãi có lần một người thầy nói với tôi, nỗi đau là do người khác tạo ra, nhưng khổ đau là do mình nuôi lớn. Câu nói ấy khiến tôi giật mình. Đôi khi chúng ta không thể kiểm soát việc người khác làm tổn thương mình, nhưng ta luôn có quyền chọn cách mình phản ứng với tổn thương ấy. Buông bỏ không phải là dễ dàng, nhưng là sự lựa chọn khôn ngoan. Một câu chuyện nhỏ, có người vác trên vai một túi đá. Mỗi hòn đá tượng trưng cho một nỗi đau cũ. Người ấy đi qua tháng năm, mỗi ngày một nặng nề. Có người hỏi, sao không bỏ túi đá xuống? Người ấy đáp, tôi không biết có thể bỏ xuống. Nhưng sự thật là ta luôn có thể đặt gánh nặng ấy xuống nếu ta thật sự muốn sống nhẹ nhàng hơn. Trong mọi nền minh triết phương Đông, tha thứ luôn được xem là đỉnh cao của trí tuệ nội tâm. Phật giáo dạy rằng, hận thù không thể dập tắt bởi hận thù, chỉ có tình thương mới có thể hóa giải được hận thù. Đó là chân lý ngàn đời. Câu này không chỉ mang tính triết lý mà còn là một kim chỉ nam sống. Tha thứ trong Phật giáo là buông bỏ tâm oán hận để tâm được thanh tịnh. Người giữ hận như người uống thuốc độc và mong người khác chết, cuối cùng chỉ có mình là đau khổ. Lão Tử thì viết trong Đạo Đức Kinh, lấy đức báo oán thì oán sẽ tiêu tan, lấy oán báo oán thì oán chồng chất mãi. Đây là một trong những tư tưởng lớn nhất của đạo gia. Mềm thắng cứng, nước thắng đá, nhu thắng cương. Tha thứ ở đây không phải là sự nhún nhường bị động, mà là lựa chọn khôn ngoan của người hiểu đạo. Khổng Tử lại bàn đến tha thứ trong khía cạnh đạo làm người. Ông từng nói, người quân tử rộng rãi mà không thiên lệch, thân thiện mà không bè đảng,
Khi người khác sai, mình tự xét lại mình trước. Tư tưởng kỳ sở bất dục, vật thi ư nhân. Điều mình không muốn, đừng làm cho người cũng là một cách nhắc ta buông bớt thù hận, hiểu sâu hơn về lòng người. 3 dòng tư tưởng lớn, Phật, Lão, Nho, tuy mỗi bên một màu sắc nhưng đều gặp nhau ở điểm. Người trí tuệ là người biết buông, người cao quý là người biết tha thứ. Tha thứ không phải là một khái niệm trừu tượng. Nó hiện diện trong chính những câu chuyện ta từng nghe, từng thấy và đôi khi từng rơi nước mắt khi chứng kiến. Tôi muốn kể cho bạn một câu chuyện có thật. Cô bé Mỹ Linh ở Hà Nội. Năm đó mới chỉ 8 tuổi, bị một người hàng xóm lừa đưa đi xa, bỏ lại trong hoang mạc giữa đêm. Sau khi được cứu sống, ai cũng nghĩ con bé sẽ mang tổn thương suốt đời. Nhưng 5 năm sau, trong một chương trình truyền hình, em xuất hiện, rạng rỡ và bình thản, nói: cháu tha thứ cho chú ấy, vì cháu không muốn mỗi đêm đi ngủ lại mơ thấy chú. Không phải vì em quên, mà vì em hiểu. Tha thứ là để lấy lại giấc ngủ bình yên. Hay như câu chuyện của Malala Yousafzai, cô bé Pakistan từng bị Taliban bắn vào đầu chỉ vì muốn đi học. Sau khi sống sót thần kỳ, Malala không chỉ không căm hận, mà còn trở thành tiếng nói đấu tranh cho quyền giáo dục của trẻ em gái. Cô nói: tôi không căm ghét kẻ đã bắn tôi. Họ không thể giết chết lý tưởng trong tôi, càng không thể giết chết lòng trắc ẩn. Một cô bé 15 tuổi có thể chọn tha thứ cho kẻ từng muốn lấy mạng mình vì cô hiểu lòng thù hận không thể dạy được ai điều gì. Nhưng không cần phải ra thế giới, có lẽ bạn cũng từng biết một ai đó xung quanh mình, một người mẹ bị con cái nặng lời nhưng vẫn luôn giữ im lặng, một người bạn bị phản bội nhưng vẫn âm thầm cầu chúc cho người kia hạnh phúc. Những câu chuyện nhỏ ấy không có tiếng vỗ tay, không có đèn sân khấu, nhưng lặng lẽ đẹp như những bông hoa nở giữa mùa đông. Tha thứ đôi khi không cần phải cao siêu, mà chỉ cần một trái tim đủ rộng và một niềm tin rằng mình xứng đáng sống nhẹ nhõm hơn thế. Cho phép tôi kể một câu chuyện cá nhân, một điều mà tôi đã giữ rất lâu trong lòng. Năm tôi 23 tuổi, người bạn thân nhất của tôi, người mà tôi tin tưởng như ruột thịt, đã phản bội tôi. Không chỉ lấy đi một cơ hội công việc quý giá mà tôi dày công gây dựng, người ấy còn đổ lỗi cho tôi để tự cứu lấy mình. Tôi bị đuổi việc, mất danh tiếng, mất cả niềm tin vào con người. Suốt 2 năm sau đó, tôi sống trong sự giận dữ và cay đắng. Tôi tự hỏi, tại sao lại là mình? Mình đã sống tử tế, yêu thương hết lòng, sao lại bị đối xử như vậy? Tôi căm ghét bạn mình và càng ghét chính mình vì đã quá tin tưởng. Mãi đến một hôm, tôi đi dự một buổi tọa đàm nhỏ về buông bỏ khổ đau. Một vị thiền sư nói rất khẽ: con có thể oán giận người ta suốt đời, nhưng trong thời gian đó con đã đánh mất bao nhiêu ngày tháng đẹp đẽ của chính mình. Tôi lặng người. Ngày hôm đó, tôi viết cho bạn mình một lá thư, không phải để nối lại quan hệ, mà để nói: tớ đã tha thứ, không phải vì cậu xứng đáng, mà vì tớ không muốn khổ thêm nữa. Tôi không gửi đi. Nhưng khi gấp thư lại, tôi thấy mình như thở được sau một cơn ngạt kéo dài suốt 2 năm. Giờ đây tôi không còn giận nữa, cũng không cần bạn ấy xin lỗi. Tôi đã học được một điều: tha thứ không thay đổi quá khứ, nhưng chắc chắn thay đổi tương lai. Một điều cần phân biệt rõ: tha thứ không đồng nghĩa với hòa giải. Tha thứ là việc của trái tim, hòa giải là việc của hai người. Có thể bạn tha thứ nhưng vẫn chọn không bước vào cuộc đời người kia nữa, và điều đó hoàn toàn đúng đắn. Tha thứ không có nghĩa bạn chấp nhận mọi hành vi sai trái, không có nghĩa bạn cho phép người khác lặp lại điều đó thêm lần nữa. Tha thứ là bạn không để người đó tiếp tục điều khiển cảm xúc của mình. Hòa giải, nếu có, là chuyện sau này, khi cả hai đã đủ trưởng thành. Tôi từng gặp một người phụ nữ đã bị bố mẹ ruột bạo hành trong suốt tuổi thơ. Bà mất gần 30 năm để đi từ căm ghét đến hiểu và cuối cùng là tha thứ. Nhưng bà không bao giờ trở lại ngôi nhà cũ, không gọi họ là ba mẹ nữa. Bà nói: tôi tha thứ cho họ, để tôi được sống tiếp. Nhưng tôi không cần phải chấp nhận họ trở lại trong đời tôi. Tha thứ là tự do nội tâm, không cần ai xác nhận, không cần ai xin lỗi, và không nhất thiết phải cùng nhau đi tiếp. Tha thứ có lẽ là một trong những hành trình lặng lẽ, nhưng dũng cảm nhất mà một con người có thể thực hiện trong đời. Nó không ồn ào, không có chiến thắng huy hoàng, không ai trao huân chương cho bạn. Nhưng chính tha thứ là thứ giúp bạn buông bỏ được xiềng xích vô hình của quá khứ để quay về với sự nhẹ nhõm, yên ổn trong tâm hồn. Tha thứ không làm bạn yếu đuối, mà ngược lại, nó chứng tỏ bạn đủ mạnh
để không để quá khứ điều khiển hiện tại. Tha thứ không phải là quên, mà là chấp nhận rằng những gì đã xảy ra không còn quyền năng làm tổn thương bạn thêm một lần nào nữa. Và tha thứ không nhất thiết phải dẫn đến hòa giải, bởi có những vết thương cần được khép lại, chứ không phải khơi ra lần nữa. Tha thứ, trước hết và trên hết, là một món quà bạn trao cho chính mình. Vậy thì, bạn đang giận ai? Có một ai đó trong quá khứ đã từng làm tổn thương bạn. Một lời nói khiến bạn tổn thương, một hành động khiến bạn sụp đổ, một sự phản bội khiến bạn mất niềm tin. Bạn còn đang giữ bao nhiêu giận dữ, uất ức hay đau buồn trong lòng? Bao lâu rồi bạn không thể ngủ ngon? Bao lâu rồi bạn chỉ cần nghe đến tên ai đó là trái tim lại nhói lên? Tôi không bảo bạn phải tha thứ ngay. Nhưng hãy thử hỏi lại lòng mình, tôi có đang khổ vì ôm mãi những cảm xúc đó không? Nếu có, thì có lẽ đã đến lúc để bạn chọn một hướng đi khác, không phải cho người kia, mà cho chính bạn. Bạn thân mến, cuộc sống vốn dĩ ngắn ngủi. Chúng ta không sống mãi để giận nhau, không sống mãi để oán trách. Mỗi ngày trôi qua là một phần đời không bao giờ lấy lại được. Vậy tại sao ta lại để quá khứ đánh cắp hiện tại? Tha thứ không cần phải công khai, không cần người kia xin lỗi, không cần người khác hiểu. Chỉ cần bạn thấy mình đã sẵn sàng để sống một cuộc đời nhẹ hơn, sáng hơn. Nếu trái tim bạn hôm nay vẫn còn đang rớm máu vì một tổn thương cũ, thì hãy biết rằng bạn không cô đơn. Có hàng triệu người từng đau như bạn và từng chọn tha thứ để đi tiếp. Không phải vì họ cao thượng hơn, mà vì họ biết mang theo thù hận thì không thể bước xa. Và dù bạn có mất bao lâu để tha thứ, chỉ cần bạn đang trên hành trình ấy, thì bạn đã dũng cảm hơn rất nhiều người rồi. Nếu những lời này chạm được đến trái tim bạn, nếu bạn thấy có một tia sáng nhỏ le lói trong bóng tối của mình, thì hãy giúp mình lan tỏa ánh sáng đó. Hãy like video này để mình biết bạn đang ở đây, đang lắng nghe, đang chữa lành. Hãy chia sẻ video này đến ai đó mà bạn nghĩ họ cần, một người bạn đang tổn thương, một người thân đang giằng xé giữa giận dữ và buông bỏ. Và hãy đăng ký kênh nếu bạn muốn đồng hành trong những hành trình tiếp theo, nơi chúng ta cùng nhau bước qua tổn thương, đi về phía bình yên bằng sự thấu hiểu và tình người. Cảm ơn bạn vì đã có mặt ở đây, cảm ơn vì đã lắng nghe bằng cả trái tim. Và nếu bạn đang bắt đầu nghĩ đến hai từ tha thứ thì xin chúc mừng bạn, vì đó là bước đầu tiên trên hành trình trở về với chính mình.